Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 14 tháng 7 của FBNC. Bản tin hôm nay có những thông tin nổi bật sau. Cuộc nội chiến tại vùng Tigray của Ethiopia gây ra cuộc khủng hoảng nhân đạo toàn diện vẫn chưa hề có dấu hiệu hạ nhiệt. Giao tranh không ngừng diễn ra. Mới đây, Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray tuyên bố chiếm giữ thị trấn chiến lược và đang đẩy mạnh tấn công tiến về phía nam và phía tây. Đưa quân tham chiến chống lại phiến quân Tigray cùng lực lượng chính phủ Ethiopia. Eritrea bị Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc cáo buộc vi phạm nhân quyền và kêu gọi rút quân về nước. Ở một diễn biến khác, Nam Phi triển khai quân đội trấn áp tình trạng biểu tình và cướp bóc lan rộng. Một số thông tin đáng chú ý khác ở khu vực châu Á. Sau khi rút quân khỏi Afghanistan, Mỹ âm thầm lên kế hoạch lập đồn trú khác tại Trung Á. Theo đó, mới đây Nga đã lên tiếng phản đối gay gắt và ngờ vực ý đồ đằng sau. Cụ thể, điều gì đã khiến cho Nga phản ứng như vậy? Chi tiết bản tin sẽ chuyển đến quý vị trong ít phút nữa. Khi Mỹ và NATO đang ráo riết rút quân thì Thổ Nhĩ Kỳ quyết định ở lại tiếp tục viện trợ quân sự cho Afghanistan. Trong khi đó, ở Đông Á, một chuyên gia mới đây cho rằng Trung Quốc có thể thập diện mai phục tấn công Đài Loan từ nhiều hướng. Cũng liên quan đến Đài Loan, Trung Quốc chỉ trích Nhật Bản đã đưa ra kết luận vô trách nhiệm. Triều Tiên kêu gọi Trung Quốc phá vỡ thế bế tắc của Mỹ. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay là các tin tức về cuộc xung đột vũ trang tại vùng Tigray của Ethiopia. Mới đây, Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray tuyên bố đã giành quyền kiểm soát Alamata, một thị trấn lớn ở phía nam của Tigray. Cụ thể, người phát ngôn của Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray, TPLF, ông Getachew Reda nói, lực lượng Amhara cũng như lực lượng liên bang đã được điều động đến vùng cao phía bắc và phía đông của Alamata. Chúng tôi đã chiến đấu và giải phóng thành công Alamata từ tay đối thủ. Phát ngôn viên Tigray cũng cho biết nhóm phiến quân sẽ tiến xa hơn nhằm đánh đuổi các chiến binh Amhara ra khỏi khu vực mà họ nắm giữ trong suốt cuộc chiến. Cụ thể, TPLF đang lên chiến lược chiếm lại các cánh đồng màu mỡ ở phía tây và nam Tigray, mà lực lượng này cho rằng vốn dĩ thuộc biên giới của Tigray theo bản hiến pháp thông qua vào năm 1995. Tuy nhiên, một số khu vực ở phía Tây và phía Nam cũng được tuyên bố chủ quyền bởi vùng Amhara lân cận. Hiện tại, lực lượng đặc biệt vùng Amhara cùng với quân đội Ethiopia và đồng minh láng giềng Eritrea đang đóng quân trên vùng lãnh thổ này. Cuộc nội chiến nổ ra vào tháng 11 năm ngoái giữa đảng cầm quyền của Tigray, Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray và các lực lượng liên bang Ethiopia. Nguồn cơn của cuộc nội chiến xuất phát từ việc Thủ tướng đương nhiệm Abiy Ahmed đã loại bỏ chủ quyền liên bang sắc tộc, được cho là sẽ đe dọa quyền lực của Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray, vốn là một lực lượng quân sự và chính trị đại diện cho nhiều dân tộc chiếm khoảng 6% dân số, trong đó có người thiểu số Tigray. Vào ngày 28 tháng 6 vừa qua, lực lượng TPLF đã giành lại quyền kiểm soát Mekelle và chiếm giữ phần lớn Tigray. Các trận giao tranh ác liệt giữa đôi bên trong suốt thời gian qua đã gây ra cuộc khủng hoảng nhân đạo toàn diện và bạo lực leo thang khiến nhiều người dân rơi vào cảnh nghèo đói. Gần 2 triệu người đã phải rời bỏ nhà cửa tị nạn ở các nước láng giềng. Trước sự can thiệp của nhà nước Eritrea vào cuộc nội chiến ở vùng Tigray, Ethiopia, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc mới đây đã chỉ trích Eritrea là nhân tố khiến xung đột trở nên trầm trọng hơn. Hôm qua ngày 13 tháng 7, Liên Hợp Quốc bày tỏ quan ngại sâu sắc về tình trạng bạo lực gia tăng ở khu vực phía bắc Tigray của Ethiopia và thông qua nghị quyết kêu gọi Eritrea nhanh chóng rút quân khỏi lãnh thổ nước láng giềng. Nghị quyết trên đã được thông qua với 20 quốc gia bỏ phiếu ủng hộ, 14 quốc gia bỏ phiếu chống và 13 quốc gia bỏ phiếu trắng. Thành viên Hội đồng Eritrea đã phủ quyết nghị quyết trên, đồng thời phủ nhận việc Eritrea vi phạm nhân quyền và là nhân tố làm nghiêm trọng thêm tình trạng bạo lực. Đại diện nước này cho biết việc Eritrea rút quân sẽ là một phần trong thỏa thuận ngừng bắn với lực lượng Tigray. Bên cạnh đó, bà Males Halogoude, đại diện của Ethiopia tại Hội đồng cũng bác bỏ dứt khoát nghị quyết này. Bà cho rằng nghị quyết này có mục đích tác động đến cuộc điều tra do Ủy ban Nhân quyền Ethiopia với Liên Hợp Quốc thực hiện về cáo buộc vi phạm nhân quyền ở nước này. Đại biểu Trung Quốc Giang Dũng cũng bỏ phiếu chống lại nghị quyết của EU và cho rằng nghị quyết có những khiếm khuyết lớn và sẽ làm phức tạp thêm tình hình ở Tigray. Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa đã triển khai quân đội để khôi phục lại sự yên bình của nước này sau nhiều ngày biểu tình bạo lực và cướp bóc gây ra bởi việc bỏ tù cựu lãnh đạo Jacob Zuma. Phát biểu trước toàn quốc vào tối thứ Hai ngày 12 tháng 7, ông Ramaphosa đã kêu gọi người dân bình tĩnh sau khi có ít nhất 6 người chết trong vụ bạo lực và hàng trăm người bị bắt. Khi truyền thông địa phương phát trực tiếp hình ảnh các trung tâm thương mại bị cướp phá ở Durban, Tổng thống Ramaphosa tuyên bố rằng sẽ không ngần ngại bắt giữ và truy tố những kẻ thực hiện những hành động quấy phá và chắc chắn rằng họ sẽ phải chịu hình phạt trước pháp luật. Chính quy luật này đã tạo điều kiện cho xã hội của chúng ta vận hành và nền kinh tế của chúng ta phát triển vì lợi ích chung của người dân Nam Phi. Tổng thống Nam Phi thừa nhận các cuộc biểu tình và cướp bóc có thể bắt đầu từ những bất bình chính trị.
Điều này đã tạo cơ hội cho các phần tử tội phạm gây rối. Ông Ramaphosa cũng cảnh báo rằng các cuộc biểu tình và cướp bóc nếu tiếp tục xảy ra có thể làm ảnh hưởng đến công cuộc chống lại dịch Covid-19 của nước này. Một số cơ sở tiêm vaccine phải tạm dừng vì bạo lực cướp bóc. Được biết, cựu Tổng thống Jacob Zuma, 79 tuổi, từng được tôn vinh là nhân vật chủ chốt trong phong trào giải phóng đất nước, bị bỏ tù 15 tháng vào ngày 29 tháng 6 vì tội khinh thường tòa án. Ông đã từ chối xuất hiện tại một ủy ban chống tham nhũng để trả lời các câu hỏi về một số cáo buộc, bao gồm hối lộ và gian lận. Ông đã nhiều lần phủ nhận các cáo buộc tham nhũng kéo dài chống lại mình. Chuyển sang tình hình ở khu vực châu Á liên quan đến kế hoạch chuyển quân đến khu vực Trung Á của chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden sau khi nước này hoàn tất việc rút quân khỏi Afghanistan. Mới đây, Nga đã gửi thông điệp phản đối mạnh mẽ đến Hoa Kỳ. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh rằng Kazakhstan, Kyrgyzstan và Tajikistan đều là thành viên của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể và bất kỳ sự hiện diện nào của quân đội nước ngoài trên lãnh thổ của họ đều phải được Hiệp ước An ninh cho phép. Ông Lavrov cho rằng sự hiện diện của các cơ sở quân sự mới của Mỹ ở Trung Á không hề góp phần thúc đẩy an ninh và hòa bình trong khu vực. Từ lâu, chính quyền Washington đã coi ba nước này có chung đường biên giới với Afghanistan là những khu vực giúp Hoa Kỳ đảm bảo sự hiện diện quân sự của họ ở Trung Á, giúp họ dễ dàng giám sát và nhanh chóng ứng phó với các vấn đề an ninh có thể xảy ra sau khi quân đội nước này rút khỏi Afghanistan cũng như đối phó với Iran. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Nga đặt câu hỏi sự hiện diện của một lực lượng nhỏ Hoa Kỳ bên ngoài Afghanistan sẽ đạt được kết quả gì trong khi 100.000 quân của NATO đóng quân ở bên trong lãnh thổ nước này vẫn không hề làm được gì cả trong thời gian qua. Ngày 13 tháng 7, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov nói rằng Moscow đã phát đi thông điệp phản đối mạnh mẽ tới Washington trong hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Geneva vào tháng trước. Ông Ryabkov nhấn mạnh việc Hoa Kỳ tái triển khai hiện diện quân sự thường trực tại các nước láng giềng Afghanistan là điều không thể chấp nhận được. Chúng tôi đã trao đổi với Nhà Trắng một cách trực tiếp và thẳng thắn rằng hành động của họ sẽ thay đổi rất nhiều thứ, không chỉ ảnh hưởng đến động thái của Nga với những gì đang diễn ra tại vùng chiến sự nhạy cảm, mà cả mối quan hệ giữa Moscow với Washington, ông Ryabkov nói. Thứ trưởng Nga cũng cho biết Điện Kremlin đã đưa ra cảnh báo với các quốc gia Trung Á về những hệ quả có thể xảy ra khi Mỹ thực hiện kế hoạch của mình. Trong khi lực lượng quân đội Mỹ và các đồng minh sắp rời khỏi chiến trường Trung Á, Thổ Nhĩ Kỳ quyết định sẽ ở lại tiếp tục viện trợ quân sự cho Afghanistan, đồng thời hỗ trợ đẩy nhanh quá trình rút quân của Hoa Kỳ và NATO trước thời hạn. Nỗ lực này của Thổ Nhĩ Kỳ được Mỹ đánh giá cao. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price chia sẻ, "Chúng tôi hoan nghênh sự đóng góp của Thổ Nhĩ Kỳ trong tiến trình rút quân của khối NATO, cũng như trong việc đảm bảo an ninh ở Afghanistan." Ông Price bày tỏ cảm kích hơn nữa đối với sự ủng hộ của chính quyền Ankara dành cho tiến trình ngoại giao ở Afghanistan. Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo sẽ rút toàn bộ lực lượng của nước này tại Afghanistan trước tháng 9, chính thức kết thúc cuộc chiến kéo dài suốt 20 năm. Hiện Washington và Ankara đang trao đổi các vấn đề liên quan đến an ninh tại sân bay quốc tế Hamid Karzai ở thủ đô Kabul. Tình hình ở Đông Á cũng dậy sóng không kém khu vực Trung Á khi Bắc Kinh vẫn đang lăm le các kế hoạch quân sự để sáp nhập Đài Bắc. Trong một bài báo được đăng hồi đầu tuần, David Acey, một nhà phân tích quân sự của tạp chí Forbes, cho rằng Đài Loan nên lường trước một cuộc tấn công từ nhiều hướng của Trung Quốc. Trong bài viết có tiêu đề, để chiếm Đài Loan, các lực lượng Trung Quốc có thể tấn công từ nhiều hướng. Acey nói rằng quân đội giải phóng nhân dân POA hiện có thể tấn công Đài Loan ở nhiều nơi cùng một lúc. Chiến lược này sẽ khiến hòn đảo khó có thể tự vệ. Nhà phân tích cho biết Hải quân POA đang thành lập một hạm đội gồm 8 bến đổ bộ kiểu 071 và 3 tàu tấn công kiểu 075, có sức chứa khoảng 25.000 lính thủy đánh bộ. Ông nói thêm với việc bổ sung các tàu vận tải và máy bay khác, POA có thể đưa hàng nghìn quân đến bờ biển Đài Loan trong thời gian ngắn. Tác giả AC còn trích dẫn một số phân tích cho thấy Đài Loan có đủ sức mạnh không quân, có khả năng quét sạch toàn bộ hạm đội tàu đổ bộ của Trung Quốc trong năm 1999. Tuy nhiên, điều này không còn khả thi nữa vì không quân Trung Quốc hiện nay đã vượt mặt Đài Loan cả về quy mô lẫn công nghệ. Vị chuyên gia cho biết BOA có kế hoạch bao vây Đài Loan và tiến vào từ phía đông, vì đó là vị trí đắc địa mà các tàu sân bay mới đóng của Hải quân Trung Quốc có thể hoạt động. Tác giả cũng cập nhật trong bài viết của mình thông tin Đài Bắc đang trù bị chiến lược phòng thủ trước một cuộc tấn công từ nhiều hướng của Trung Quốc. Ông AC lưu ý rằng kế hoạch hiện tại của Đài Loan là phóng một loạt tên lửa vào các tàu chiến Trung Quốc tiến lại gần hòn đảo. Trong cuộc chiến với ông lớn láng giềng Trung Quốc, Đài Loan dường như đã được tiếp sức khi nhận được sự ủng hộ từ Nhật Bản. Hôm 13 tháng 7, lần đầu tiên Sách trắng Quốc phòng công bố thường niên của Nhật Bản nêu rõ nỗi lo ngại của nước này với an ninh ở khu vực. Trong đó ghi rõ ổn định tình hình ở Đài Loan là vấn đề an ninh quốc gia đối với nước Nhật. Cuốn sách quốc phòng nước này đã chỉ ra rằng Bắc Kinh là mối quan tâm an ninh quốc gia chính của Tokyo. Trong sách có đoạn,
Các mối đe dọa quân sự của Trung Quốc kết hợp với sự không đủ minh bạch về các chính sách quốc phòng và các vấn đề quân sự của Bắc Kinh đã trở thành một vấn đề gây ảnh hưởng nghiêm trọng cho an ninh khu vực đối với Nhật Bản cũng như cộng đồng quốc tế. Trong một diễn biến mới về Đài Loan, Bộ Quốc phòng nước này đề cập việc Trung Quốc tăng cường các hoạt động quân sự xung quanh hòn đảo, bao gồm triển khai chiến đấu cơ xâm phạm không phận của hòn đảo. Sách trắng Quốc phòng Nhật Bản nêu rõ cần phải chú ý đến tình hình với sự cảnh giác hơn bao giờ hết. Đặc biệt, trong bối cảnh sự cạnh tranh kinh tế và công nghệ giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ đang căng thẳng, thì sự gia tăng khủng hoảng trong khu vực sẽ làm cán cân quyền lực thay đổi theo hướng có lợi cho Trung Quốc. Nhật cũng bày tỏ sự lưu tâm đến hoạt động bán vũ khí của Mỹ cho Đài Loan, cũng như nỗ lực phát triển khí tài quân sự riêng của Đài Loan. Đáp trả lại phía Nhật, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên tuyên bố, Trung Quốc kiên quyết phản đối quan điểm của Nhật Bản. Bắc Kinh đã nhiều lần chỉ trích mạnh mẽ chính quyền Thủ tướng Suga đưa ra những cáo buộc vô căn cứ và vô trách nhiệm về hoạt động quốc phòng và quân sự hợp pháp của Trung Quốc nói chung và đối với Đài Loan nói riêng, vốn được Trung Quốc xem là một phần của nước này. Ở một diễn biến khác cũng ở Đông Á, trong bối cảnh Triều Tiên đang đối mặt với tình trạng thiếu lương thực và mối quan hệ với Mỹ rơi vào bế tắc, Trung Quốc đã ám chỉ khả năng sẽ viện trợ kinh tế cho Bình Nhưỡng nhằm gia tăng sức ảnh hưởng của mình trong khu vực. Vào cuối tuần qua, cả hai nhà lãnh đạo Trung Triều đều bày tỏ hy vọng sẽ có mối quan hệ hợp tác chặt chẽ hơn nhân kỷ niệm 60 năm Hiệp ước Hữu nghị, Hợp tác và Tương trợ giữa hai nước. Mặc dù cả hai nhà lãnh đạo đều thúc giục mối quan hệ sâu sắc hơn, nhưng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã giữ thái độ im lặng trước các thế lực thù địch mà ông Kim viện dẫn. Ông Choi Seon-chang, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Bắc Triều Tiên tại Viện Sejong cho biết, ông Kim Jong-un bày tỏ quan tâm đến việc chỉ hợp tác với Trung Quốc và tiếp tục có thái độ thù địch với Mỹ. Mặt khác, ông Tập ra hiệu rằng ông ấy có ý định quản lý tình hình trên bán đảo Triều Tiên một cách nhất quán. Trước đó, ông Kim nói với Ủy ban Trung ương Đảng Lao động vào ngày 15 tháng 6 rằng tình hình lương thực của người dân hiện đang trở nên căng thẳng. Triều Tiên đang phải đối mặt với tình trạng thiếu lương thực trầm trọng do lũ lụt trên diện rộng vào năm ngoái và việc đóng cửa biên giới trong thời gian dài với Trung Quốc để ngăn chặn đại dịch coronavirus. Triều Tiên cần khoảng 5,5 triệu tấn lương thực hàng năm, nhưng trong thời gian qua đã thiếu gần 1 triệu tấn. Sản lượng lương thực của năm 2021 dự kiến sẽ giảm hơn nữa. Giá ngô, một mặt hàng chủ lực của Triều Tiên, đã có xu hướng tăng kể từ đầu năm, trong khi giá gạo tăng mạnh trong tháng 6, theo Viện Thống nhất Quốc gia Hàn Quốc ở Seoul cho biết. Những năm qua, Bình Nhưỡng đã tăng cường nỗ lực tìm kiếm sự hợp tác với Trung Quốc khi các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa với Mỹ dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump không đạt được sự thống nhất. Tổng thống đương nhiệm Joe Biden muốn hai bên quay trở lại đàm phán mà không cần điều kiện tiên quyết, và Triều Tiên coi sự hợp tác của Trung Quốc là chìa khóa để yêu cầu Mỹ phải nhượng bộ. Về phía Trung Quốc, họ coi Triều Tiên như là con bài để mặc cả trong các cuộc đàm phán với Mỹ. Theo một nguồn tin của chính quyền Trung Quốc, trong quá khứ, Bắc Kinh không có đủ quyền kiểm soát tình hình đối với Bình Nhưỡng, nhưng thất bại gần đây của Triều Tiên đã tạo cơ hội cho Trung Quốc tăng cường sức ảnh hưởng của mình trong khu vực. Ông Tập hứa Trung Quốc sẽ giúp Triều Tiên phát triển kinh tế, nâng cao mức sống của nhân dân và góp phần xây dựng chủ nghĩa xã hội bằng cách cung cấp lương thực và các hỗ trợ khác. Bộ trưởng Ngoại giao và Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc Wang Yi còn vừa ra mặt thể hiện giúp Triều Tiên rằng, với các biện pháp mà Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đã thực hiện để phi hạt nhân hóa và xoa dịu tình hình, thì Mỹ nên thể hiện sự chân thành và đưa ra phản ứng hợp lý, ông Wang Yi nói. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.